Có tiếng còi báo động bên ngoài vào buổi sáng. Mọi người bị đánh thức. Điện thoại đều nhận được tin nhắn. Các cư dân thân mến, vui lòng tuân thủ các quy tắc sau. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. 1. Quần áo có dính độc. Trong thời gian này xin đừng chạm vào vật lớn. Hai nhà của mọi người đều an toàn, nhưng chỉ có thể mang theo một người. 3. Nếu trong nhà có người, vui lòng tuân thủ các quy tắc trong nhà. 4. Lần sau nhà cũng không nhất định là an toàn. Hãy cảnh giác. 5. Có thức ăn trong tủ lạnh nhưng chỉ ăn được một ngày. 6. Không có đồ dự trữ. Nếu ban ngày không ăn cơm, buổi tối rất có thể sẽ chết đói. 7. Nếu thức ăn ăn hết, bạn có thể xuống cầu thang mua thức ăn. 8. Không có nhân viên phục vụ trong cộng đồng. Nếu có ai gõ cửa, đừng để ý. 9. Không bao giờ ra ngoài trong thời gian sương mù. 10. Đừng tin bất cứ ai. Xin hãy tự bảo vệ mình. 7 ngày nữa sương mù sẽ tan. Hy vọng ngày mai trời nắng còn có thể nhìn thấy các bạn. Tôi nhìn tin nhắn trong điện thoại di động, lông mày nhảy dựng lên. Trong tiềm thức cảm thấy là trò đùa. Đang muốn tắt đi tiếp tục ngủ. Màn hình tin nhắn bên trong nhóm chủ sở hữu đơn vị. Tất cả chỉ là nói xem ai là người nhàm chán như vậy. Gửi tin nhắn này. Cho đến khi một bức ảnh được gửi đến nhóm, cả nhóm lập tức nổ tung. Một người đàn ông ngã xuống đất, toàn thân đen ngòm. Lòng bàn tay tôi toát mồ hôi. Gửi tin nhắn ngay lập tức hỏi chuyện gì đang xảy ra. Chương 506, chồng tôi không tin. Mở cửa sổ và đưa tay ra ngoài là như thế này. 607 trời ơi, vậy tất cả đều là thật. Chúng ta làm gì đây? 408 có phải chỉ cần tuân thủ quy tắc là được rồi không? Không chắc, có rất nhiều mâu thuẫn trong quy tắc này. Tôi nói một câu, nhìn vào một trong số chúng. Nhà của mọi người đều an toàn, nhưng chỉ có thể đợi một người. Nhưng tòa nhà này không phải là căn hộ một người. Hầu như tất cả đều sống trong một gia đình 3 người. Chỉ có một số ít sống một mình. Và thức ăn trong tủ lạnh chỉ có thể ăn được một ngày. Trong nhà còn có độc. Vậy làm thế nào để xuống? Ngôi nhà vừa an toàn vừa không an toàn. Chỉ có thể có một người, tại sao còn nói nếu là có người? Hãy tuân thủ các quy tắc của gia đình. Nhưng tin tức này nhất định có thật có giả. Tôi mở tủ lạnh. Thức ăn bên trong hầu hết đều thối rữa. Chỉ còn lại một ngày. Tự ý nấu bát cháo. Điện thoại di động. Tin tức lại đến. Các cư dân thân mến, cập nhật quy tắc 11. Trong nhà không được có thi thể, nếu không sẽ dẫn đến những kẻ tham lam. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ, bên ngoài sương mù. Mơ hồ nghe thấy tiếng cửa sổ trên lầu bị kéo ra. Một tiếng động lớn. Lúc này có tiếng gõ cửa. Nhân viên dịch vụ cộng đồng. Hàng xóm bên dưới phản ứng nhà bạn bị rò rỉ nước. Cộng đồng không có nhân viên phục vụ. Nếu có người gõ cửa, đừng để ý. Tôi nhớ lại quy định này. Nhấc điện thoại lên nhìn nhóm chủ đơn vị. Nhà tôi có người gõ cửa. 501 nhà tôi cũng vậy. Nói là dưới lầu phản ứng bị rò rỉ nước. 601 đừng mở cửa. 501 lúc này mở cửa là kẻ ngốc. Tiếng gõ cửa ngày càng lớn. Đột nhiên có một tiếng thét ngoài cửa. Trái tim tôi đập thình thịch. Nghe như 408. Vết máu để lại qua khe cửa đến nhà tôi. Tôi nhìn qua mắt mèo. Bên ngoài đặt một bộ đồ bảo hộ và mặt nạ chống đông. Điện thoại di động lại đến tin nhắn. Cư dân thân mến, cập nhật quy tắc 12. Quần áo bảo hộ và mặt nạ chống đông có hiệu lực trong 1 giờ. Vui lòng về nhà trong thời gian quy định. Tôi lập tức mặc vào. Chạy xuống dưới. Bên ngoài sương mù. Dựa vào kinh nghiệm để tìm đường. Cửa siêu thị có bảng đen. Quy tắc siêu thị 1 mét có thể mua thịt, nhưng đừng ăn. 2 bánh bao thịt rất ngon, nhưng siêu thị thì không. 3 các loại rau trong ngày rất tươi, nhưng hôm qua không được ăn. 4 mỗi người chỉ có thể mua số lượng 1 ngày. Đồ ăn trong phòng ăn trưa không được ăn. Siêu thị 6 chỉ có thể phục vụ thức ăn cho 30 người. Càng ít người càng tốt. Nhìn thấy cái cuối cùng, tôi lập tức cảm thấy rùng mình. Có ít nhất 100 người trong một tòa nhà. Thức ăn không đủ. Nhìn ngày càng nhiều người. Tôi chạy vào. Trong mắt là một loạt các loại thịt. Dưới ánh đèn đỏ càng có nhiều người. Vốn không đói lắm, bụng kêu lên. Cảm giác như là đói bụng 10 mấy ngày. Tôi đi về phía mì gói và lấy 6 túi. Mua thêm một ít trứng. Vừa chuẩn bị rời đi, vai bị vỗ. Cô là 409 phải không? Hắn hơi mỉm cười, tôi là 509. Chúa ơi, có vẻ như chúng ta cũng nghĩ như vậy. Thịt không ăn được. Nếu ăn lại không có mắt nhìn xuyên thấu. Ai có thể phân biệt được ngày hôm qua và hôm nay. Còn lại chỉ có mì ăn liền. Lấy mì ăn liền vừa nói. Cô có để ý khi xuống không? Dưới lầu rất sạch sẽ. Tôi dừng tay. Mỗi nhà chỉ có thể ở một người. Cho dù là một nhà 2 người, bên dưới nhiều nhà như vậy cũng nên là dơ bẩn mới đúng. Rất sạch sẽ, không có thi thể. Thi thể đi đâu được? Tôi sợ hãi khi nghĩ đến điều đó. Nhìn về phía cửa siêu thị thịt. Tôn Đăng Thiên lúc này cũng nhìn về phía cửa siêu thị. Cửa siêu thị đã đóng. Bên ngoài có rất nhiều người. Bảng đen ở cửa đã hết rồi.
Nó sẽ tự động biến mất khi 30 người vào. Tôi thở dài. Điện thoại lại nhận được tin nhắn. Các cư dân thân mến, cập nhật quy tắc. Trên đường 13 gặp phải không có mặt nạ phòng độc và quần áo bảo hộ, đừng để ý. Xin hãy nhanh chóng rời đi, họ rất có thể là những kẻ tham lam, ngay cả những người có mặt nạ phòng độc và quần áo bảo hộ. Cũng không thể hoàn toàn tin tưởng, rất có thể họ là những kẻ tham lam giả vờ, mà thích ăn thịt. Nếu nghi ngờ người bên cạnh có thể ném ra ngoài, 15 thịt trong siêu thị và nhà ăn không được mang ra ngoài. Mọi người đều vô thức tránh xa những người xung quanh. Bên ngoài siêu thị có rất nhiều người. Thời gian sử dụng quần áo bảo hộ và mặt nạ phòng độc là giờ nếu không ra ngoài nữa thì không kịp rồi. Tôi giấu những thứ đã mua vào quần áo bảo hộ. Giống như lên trời cũng làm theo, tranh thủ cửa nhiều người rời đi, nhanh chóng lao ra ngoài. Mỗi lần đi bộ, tôi gặp một cô gái gầy mặc váy trắng, ngồi trên ghế, thấy tôi ở hậu trường, một chị gái tội nghiệp nào đó. Quần áo bảo hộ và mặt nạ của tôi đã bị cướp, cho tôi mượn được không? Tôi kiềm chế sự thôi thúc trong lòng, luôn nhắc nhở bản thân rằng đây là một kẻ tham lam, chết người. Tôn Năng Thiên nhìn cũng không nhìn cô ấy một cái, trực tiếp về phía trước, thấy chúng tôi không để ý đến cô ta, cho con mồi tiếp theo. Tôi và Tôn Năng Thiên không đi được bao xa, tôi nghe thấy một tiếng hét. Tôi lập tức nổi da gà. Về đến nhà không ổn định nằm trên giường. Năng Thiên kéo một nhóm, bên trong chỉ có 4 người. 509 trong nhóm này đều là sống một mình. Tôi không nghĩ nó đơn giản ở đây, để sống sót. Thế hệ chúng ta hợp tác, chia sẻ thông tin với nhau. Hôm nay tôi và Tôn Năng Thiên đi siêu thị. Các người đi đâu vậy? Năm 2011 khi đến siêu thị đã đóng cửa rồi. Tôi đến nhà hàng. 104 tôi cũng vậy. Lông mày tôi nhảy dựng lên, trả lời nhanh. Đồ ăn của các người mua ở nhà hàng phải không? 104 có. Tôi đã nói lại tất cả các quy tắc tôi nhìn thấy ở siêu thị. Hai người bọn họ im lặng một lát, cũng gửi quy tắc của nhà hàng đến đây. Quy tắc nhà hàng: một nhà hàng phục vụ đồ ăn ngon, nhưng thời hạn sử dụng chỉ có 24 giờ. Nhà hàng 2 cung cấp bánh bao thịt ngon miễn phí, không ai có thể đóng gói. 3 trong thời gian nhà hàng đóng cửa không được có người, nếu không sẽ có nguy hiểm. Nhà hàng 4 hôm nay phục vụ đồ ăn cho 100 người. Người đến trước được phục vụ trước. 5 nhớ đồ ở siêu thị không được ăn. Hai bên này mâu thuẫn nhau. Một bên chắc chắn là giả. Nhà hàng cung cấp bánh bao thịt, nhưng siêu thị thì không. Chẳng lẽ nhà hàng là hàng từ bên kia siêu thị vào? Thịt siêu thị không ăn được. Nếu thịt là siêu thị bán cho nhà hàng, vậy là nói bánh bao thịt cũng không được ăn. Tôi ôm đầu, cảm giác lâu rồi không quay đầu lại dẫn đến đau đớn. Nhà hàng nói đồ ở siêu thị không được ăn, siêu thị nói đồ ăn trong nhà hàng không được ăn. Hai nhà này đang tham gia vào chiến tranh thương mại sao? 509 trong cơm các người có thịt không? 104 chúng tôi không có. Tất cả đều là rau, nhưng nhà hàng cũng phục vụ thịt, thức ăn không mua được mà thôi. Các người đã ăn bánh bao thịt chưa? 104 không cướp được. Năm 2011 tôi cũng không thể cướp được. Hiện tại, nhà hàng ngoại trừ bánh bao thịt và những bữa ăn thịt đó, bình thường, cảm thấy siêu thị an toàn hơn, cưng ạ. Dậy đi, mặt trời phơi mông rồi. Nghe được câu nói này tôi lập tức tỉnh dậy. Sống một mình thì làm sao có bố mẹ? Nếu trong nhà có người, hãy tuân thủ các quy tắc của gia đình. Tôi hiểu ngay lập tức, quy tắc mâu thuẫn này là gì? Trong nhà thật sự có người. Cập nhật tin tức, cư dân thân mến. Cập nhật quy tắc. Người nhà 16 rất sợ nhân viên phục vụ cộng đồng. Họ sẽ mở cửa cho nhân viên phục vụ. 17 vui lòng khóa cửa. Nếu không nhân viên phục vụ cộng đồng sẽ vào. 18 nếu cửa nhà bị hỏng, hãy lập tức đến nhà không có người sống, ở lại một đêm, nếu chỉ có thể một đêm. Nếu không người nhà sẽ tức giận. Tôi lập tức nói với 3 người họ tình hình nhà tôi. Không hiểu sao lại có thêm 2 người, thật đáng sợ. Đột nhiên cánh cửa bị đẩy ra. Sao vẫn chưa ăn? Biết chơi điện thoại. Tôi nhìn lên, da đầu tê. Đây không phải là hàng xóm sao? Tôi hít một hơi thật sâu, một nụ cười cứng ngắc. Bao nhiêu bước cũng là con. Tôi sẽ ra ngay. Nhà cũng không an toàn. Hãy cảnh giác. Nghĩ đến hình ảnh hôm qua, chúng sẽ không bị bọn tham ăn ký sinh đâu. Quan trọng nhất là tối qua tôi đã khóa cửa. Họ bỏ qua khóa cửa và đẩy cửa ra. Sức mạnh này lớn cỡ nào? Vô thức bỏ điện thoại vào túi. Một tờ giấy nửa cứng trong túi cho chúng tôi vào. Mở ra xem. Quy tắc nhà một chút. Đừng bao giờ ăn cơm do người nhà nấu, bởi vì không biết nguyên liệu thô đến từ đâu. 2. Đừng vào bếp, nếu không bạn sẽ bị biến thành cơm. Bất cứ ai vào nhà vệ sinh đều không được soi gương. 4. Nhà vệ sinh trên bồn cầu là an toàn, nhưng chỉ có thể ở lại nửa tiếng. 5. Nếu nhà vệ sinh có tiếng động thì đừng để ý. Tôi xé tờ giấy ra khỏi phòng. Ra khỏi cửa,
Mùi thơm của nước dùng tranh nhau sợ hãi sau đó chui vào mũi. Tôi lặng lẽ lấy mì ăn liền ra, nhìn thấy một cái như vậy. Chỉ cần hét vào mặt tôi nấu ăn có tệ như vậy không? Sao không ăn? Nhìn thẳng vào tôi khi nói chuyện. Lạ thật. Mẹ thuận thế nói, nghe thấy không? Mau tới đây ăn đi, đừng làm mẹ mày giận, nếu không đánh chết con. Vẻ mặt cứng đơ. Không thể nhìn thấy hình ảnh của một người cha. Tôi cười giả tạo một chút, cha mẹ. Con chuẩn bị giảm cân đây, sẽ mang về cho hai người một người con rể. Đã có người chọn rồi, đáng tiếc hắn chê con báo. Không phải lúc nào các người cũng bảo con mang con rể về sao? Quay lại không? Khuôn mặt của cha mẹ già lập tức trở lại bình thường. Con gái tôi cuối cùng cũng nghe lời. Cũng không nhỏ rồi, sao có thể đơn độc mãi được? Quên đi, nếu con không ăn, hãy vào bếp và mang thức ăn đến đây. Đừng vào bếp, nếu không bạn sẽ bị biến thành cơm. Nghĩ đến quy tắc này, trong lòng xuất hiện vô số tinh hoa dân tộc. Đây là đi phục vụ cơm hay là đi biến thành cơm? Mẹ tôi làm cơm ngon quá. Tôi sợ mình không nhịn được ăn một miếng, đến lúc đó sẽ mất hết công sức trước đó. Con rể ngoan của hai người sẽ thổi bay. May mà hai nhân vật này là cha mẹ, khả năng thao tác rất lớn. Nói xong tôi trở về phòng. Tôi thở phào nhẹ nhõm, luôn chú ý đến chuyển động bên ngoài, sợ khi nhân viên phục vụ cộng đồng đến. Tôi không biết, đến lúc đó cha mẹ già này mở cửa, chính mình sẽ chết. Có 2 tin nhắn chưa đọc trong đám đông 104 cứu giúp. Nhà tôi cũng có thêm một người, tôi độc thân bao nhiêu năm rồi. Hôm nay đã cho tôi một người bạn trai, quan trọng nhất là con trai tôi vẫn không nhịn được cười. Cảm ơn người đàn ông này đã thêm hạnh phúc. 104 hoa cúc bảo vệ chiến đấu 201 cuộn. 509 chú ý một chút, gia đình có thể mở cửa cho nhân viên phục vụ cộng đồng. Vừa chuẩn bị đánh máy thì có tiếng gõ cửa. Mở cửa, tầng dưới phản ứng với rò rỉ nước trên lầu của bạn. Tôi thông minh lập tức trốn vào nhà vệ sinh. Cửa nhà vệ sinh vừa đóng lại thì cửa chính mở ra. Sợ tôi đổ mồ hôi lạnh. Cửa nhà vệ sinh, trên đó in bóng của nhân viên phục vụ cộng đồng. Phóng to dần dần, tôi vội vàng ngồi trên bồn cầu cúi đầu chơi điện thoại di động. Nhân viên phục vụ cộng đồng mang theo hộp dụng cụ, sửa chữa tại bồn rửa. Nhân viên phục vụ cộng đồng 409 đã vào nhà tôi. Tôi đang ở trên bồn cầu. Nhà vệ sinh chỉ an toàn trong nửa giờ. Nếu họ không đi trong nửa tiếng thì sao? 509 nhà tôi cũng vậy. Tôi chỉ có thể ở lại nửa tiếng. 104 tôi cũng vậy. 201 tôi cũng ở trên bồn cầu. Bất cứ ai vào nhà vệ sinh đều không được soi gương. Tôi chợt nhớ ra quy tắc này. Nếu họ không rời đi trong nửa giờ nữa, có thể để họ soi gương không? 201 có khả năng này. Nhưng làm thế nào để họ chủ động soi gương? Chúng ta có thể nói chuyện với anh ta không? 509 sự thật không thể ngồi yên chờ chết được. Thời gian trôi qua từng chút một, chỉ còn 5 phút nữa. Cộng đồng đó, nhân viên phục vụ thậm chí còn chưa vặn ống thoát nước. Đây không phải là trì hoãn thời gian sao? Tôi cẩn thận gọi một tiếng đại ca. Anh có thể lau gương cho nhà tôi không? Nhân viên phục vụ cộng đồng nghe thấy tôi, nhìn chằm chằm vào tôi còn không dậy được sao? Tôi giả vờ bình tĩnh. Sau khi lên đại học, tôi thường soi gương, nhìn vào gương. Lau giúp tôi sẽ dậy. Nhân viên dịch vụ cộng đồng, rõ ràng là không biết các quy tắc trong nhà, lấy dẻ lau trên gương. Sau một lúc, khuôn mặt của anh ấy được phản chiếu trên gương. Hắn nhìn chằm chằm vào gương, hét lên, lập tức chạy ra ngoài. Tôi nghe thấy bên ngoài không có gì, chuẩn bị đứng dậy. Chỉ cần nghe thấy giọng nói và nhìn vào gương, tôi lập tức ra khỏi nhà vệ sinh. Thật là một nơi kỳ lạ. Sau khi cha mẹ nhìn thấy tôi đi ra, khuôn mặt vô cảm xuất hiện cảm xúc trong nháy mắt. Sửa xong chưa? Sửa xong rồi, cửa mở. Tôi đi lên đóng cửa, nhưng lại phát hiện như thế nào cũng không vừa. Ngạc nhiên, cửa bị hỏng rồi. Đột nhiên nghĩ đến trong nhà vệ sinh. Chạy nhanh vào nhà vệ sinh và đóng cửa lại. Giọng nói đó lại vang lên, nhìn vào gương đi. Tôi nhìn vào gương, bên trong xuất hiện quy tắc mới. Có vẻ như 3 hoặc 5 quy tắc trong nhà là sai. Đồ ăn trong nhà hàng và siêu thị đều có thể ăn được, ngoại trừ thịt. Xin đừng tin lời họ. Nếu khóa cửa bị hỏng, bạn có thể đến phòng gác cổng để tìm người gác cổng. Hắn sẽ giúp sửa chữa. Kẻ tham lam không thể soi gương, có thể dùng để đuổi chúng đi. Bạn có thể nói chuyện với giọng nói trong nhà vệ sinh. Nhà không có người sống sẽ không bị khóa. Nhìn vào những quy tắc này, lần đầu tiên tôi cảm thấy đau đầu thế này. Các quy tắc trong điện thoại cho đến nay, tất cả đều đúng. Nhà hàng, siêu thị, nhà và các quy tắc vừa nhận được xung đột với nhau. Bên trong có sai sót. Đến tối, tôi mặc đồ bảo hộ và mặt nạ chống đông, chạy nhanh đến siêu thị. 5 quy tắc đầu tiên trên bảng đen siêu thị chỉ có thay đổi cuối cùng. 6 siêu thị chỉ có thể cung cấp thực phẩm cho 20 người. Càng ít người càng tốt. Tôi lấy điện thoại ra, có ai đến nhà hàng không? Bên đó quy tắc có thay đổi không? Tôi sẽ gửi thông tin về việc thay đổi quy tắc siêu thị.
Năm 2011 tôi đến nhà hàng. Các quy tắc đã thay đổi, chỉ phục vụ bữa ăn cho 50 người. Hơn nữa, hôm qua tỷ lệ thịt và rau vẫn là 1, bây giờ thịt 30 phần, món chay 20 phần, 104 theo bên kia siêu thị. Thịt không ăn được. Nói cách khác, đồ ăn được cũng giống như ở siêu thị. Cũng là 20 điểm, 509 nhưng vẫn còn nhiều người. Theo tình huống một ngày thiếu 10 điểm. Ngày thứ 3 là ngày mai chỉ còn lại 10 bàn. Tối ngày thứ 4 hoàn toàn không có hàng. Vậy thì chúng ta sẽ không thể ăn vào ngày thứ 5. Ban đêm sẽ chết đói. Nếu thật sự là như vậy, tối ngày thứ 4 không phục vụ đồ. Vậy chúng ta phải ra khỏi đây vào đêm thứ 4. Nếu không sẽ bị chết đói. Quy tắc 104 nói rằng sương mù sẽ tan sau 7 ngày. Hơn nữa đây chỉ là suy đoán mà thôi. Nếu đêm thứ 4 vẫn còn hàng thì sao? Ngay cả khi những gì bạn nói là sự thật. Vậy chúng ta nên rời đi như thế nào? Đừng quên, hiện nay rất nhiều quy tắc đều sai. Có lẽ sẽ có manh mối ở đó. 4 chúng tôi chia thành 2 nhóm. Chạy trốn không chạy trốn. Mua xong đồ tôi vội vàng về. Tôi gõ cửa phòng các cổng. Khóa cửa nhà chúng tôi bị hỏng rồi. Bạn có thể đi sửa không? Âm thanh phát ra từ 12 phòng các cổng 409. Ngày mai đi lúc 9 giờ sáng. Tôi nhìn quanh. Cuối cùng, ở góc tấm áp phích dán trên cửa phòng gác cổng, tìm thấy quy tắc. Có camera trong phòng gác cổng, bạn có thể nhìn thấy mọi ngóc ngách của cộng đồng, nhưng không dùng được. Khi sửa khóa cửa, trong nhà chỉ có thể có một người sống. Trong phòng gác cổng là 2 anh em sinh đôi. Chỉ có một người biết sửa khóa cửa, bạn phải phân biệt. Mỗi đêm, mọi người phải về nhà. Nếu bị người gác cổng bắt được, sẽ bị mắc kẹt trong phòng gác cổng mãi mãi. Tôi không nói nên lời. Sửa cửa còn nhiều chuyện như vậy. Công nhân sửa chữa thật và giả nhìn thời gian. Chạy về nhà hàng xóm và khóa cửa lại. Tìm một phòng ngủ thứ 2 để ngủ. Ngày thứ 3 tôi về nhà. Cha mẹ giả ngồi trên ghế sofa. Sao cả đêm không về? Cha đêm qua cả đêm đều không ngủ. Đang chờ con đấy. Con sẽ xử lý. Đi vào nhà vệ sinh. Tôi tháo gương ra. Ôm ra ngoài với cha mẹ giả. Cha mẹ giả hét lên. Ra khỏi cửa. Chồng giả nghe thấy tiếng động. Vừa mở cửa đã soi gương yêu quái. Cũng là một tiếng hét. Chạy nhanh hơn cả thỏ. Này, cuối cùng cũng đuổi được đám thứ đáng sợ đó đi rồi. Giờ này, Tôn Năng Thiên gửi tin nhắn. Cô có quy tắc ẩn không? Bên này tôi có rất nhiều, có thể trao đổi. Suy nghĩ một chút để có. Tôi sẽ nói của tôi trước. Tôi đã đến nhà hàng tối qua. Tìm thấy manh mối trong nhà vệ sinh nhà hàng. Tối nay cũng có thể đi thử xem. Nhà vệ sinh nhà hàng có thể che chở cư dân vào ban đêm. Thịt nhà hàng đều mua ở siêu thị. Đồ ăn cũng vậy, mặc dù đồ ăn trong siêu thị không tươi, nhà hàng sẽ không đóng cửa vào buổi tối. Siêu thị cũng vậy, thịt có hương vị đặc biệt, không lưu trữ trong nhà hàng. Ban ngày mọi người đều bận rộn ở bếp sau, chủ siêu thị cũng sẽ đến giúp. Tôi tự đẩy mình ra khỏi, nói ra các quy tắc trong gương và phòng các cổng. Tôi nghĩ chúng ta nên đi chơi tối nay. Tại sao? Và ngay cả khi chúng ta đi, chúng ta cũng không tìm được lối thoát. Tôi có chút nghi ngờ, rốt cuộc, theo lý luận, tôi thứ năm mới không phục vụ đồ ăn. Nếu hết đồ ở nhà hàng và siêu thị, có cần nhập hàng không? Nếu các quy tắc trong nhà hàng là chính xác, họ sẽ không đóng cửa hàng, nói cách khác sẽ luôn mở cửa. Tôi mở cửa. Nếu muốn mở cửa, vậy thì sẽ ra ngoài nhập hàng vào ngày hôm trước và chúng ta có thể trốn trong xe nhập hàng và đi ra ngoài. Mọi người trong nhà hàng đều bận rộn cả ngày, siêu thị chỉ có một mình ông chủ đến giúp đỡ. Thời gian nhập hàng chỉ có buổi tối, nhưng siêu thị và nhà hàng đều sẽ ra ngoài nhập hàng. Chúng ta nên chọn một cái. Tôi không biết, bây giờ có quá ít manh mối. Tối nay còn 1 tiếng nữa. Bên trong siêu thị hẳn là có manh mối ẩn giấu. Tối nay có thể đi xem nhé. Phải nhanh lên. Nếu đoán đúng, tối nay trong siêu thị chỉ có thể vào được 10 người. Người sửa cửa nhà tôi sắp đến rồi. Quên đi, nhìn người thợ sửa chữa giống hệt nhau ở cửa. Tôi đã lạc lối. Họ đồng thanh nói, chỉ có anh trai sửa cửa, người bên ngoài không mở được, cửa sẽ được mở ra. Bạn phải tìm ra ai là anh trai, ai là em trai. Làm thế nào để tìm thấy điều này? Cha mẹ thích em trai hơn, cho nên em trai luôn có vô số thuốc nơ vít. Anh trai kiếm nhiều tiền, có thể ra ngoài mua rất nhiều cờ lê. Thuốc nơ vít bên ngoài rất đắt. Anh trai luôn đi tìm em trai đổi thuốc nơ vít, nhưng anh trai luôn đổi lấy cờ lê đã qua sử dụng, cũng lấy đi rất nhiều ốc vít. Tôi nhìn họ với những công cụ sửa chữa giống hệt nhau, đau đầu hơn. Tôi không thể không thốt lên, vậy cờ lê dùng một lần thì không dùng được sao? Vâng, cờ lê chỉ có thể được sử dụng tối đa 3 lần. Thuốc nơ vít cũng vậy, nhưng tất cả những gì em trai tặng cho anh trai đều là thuốc nơ vít mới. Tôi gật đầu, nhặt cờ lê và tháo bàn làm việc. Vừa dùng 2 cái, cờ lê mềm rồi. Tôi chỉ vào một trong số đó. Hắn là anh trai. 2 anh em cũng không nói đúng không? Người mà tôi chỉ vào cầm dụng cụ. 3 lần 5 chia 2 đã sửa xong cửa phòng rồi.
sau đó biến mất ngay lập tức. Trong lòng tôi có chút lo lắng, nếu đoán sai thì hỏng rồi. Một lúc sau, cánh cửa lại vang lên. Nhân viên phục vụ cộng đồng phản ánh dưới lầu, cửa bị rò rỉ trên lầu của bạn. Tiếng gõ vang lên, một tiếng lớn hơn một tiếng. Tim tôi đập thình thịch. Trước đây gõ vài cái không ai trả lời thì bỏ đi, có phải đoán sai không? Vừa định chạy vào nhà vệ sinh, động tĩnh biến mất. Sức mạnh này cũng quá lớn rồi, mấy ngày nữa cửa này có phải đều không ngăn được không? Phải đi đến đêm. Tôi chạy nhanh đến siêu thị, chắc chắn rồi, thay đổi quy tắc cửa. Lại có siêu thị chỉ có thể phục vụ thức ăn thịt người. Người đến trước được phục vụ trước, ngày năng lượng riêng đã sớm chờ ở cửa rồi. Sao hôm nay cô chậm thế? Vậy nhân viên bảo trì có giấu quy tắc cho cô không? Không, kể cho tôi nghe một câu chuyện. Tôi sẽ kể chi tiết quá trình cho anh ấy nghe, anh ấy cũng rất buồn. Không đủ manh mối, chẳng lẽ phải chọn một cái theo ý muốn? Trước tiên hãy tìm các quy tắc ẩn trong siêu thị. Hai chúng tôi đi vòng quanh siêu thị. Không có gì. Khi đau khổ, Tôn Năng Thiên đâm tôi. Nhìn vào thư mục trên máy tính để bàn. Lịch trình nhập hàng thứ tư, ngày mùng 7 tháng 2 năm 2008 0 giờ. Thứ tư, ngày 14 tháng 2 năm 2008 00. 341 cân và hôm nay là thứ tư. Chúng tôi nhìn nhau, có vẻ như chúng ta có thể ra ngoài rồi. Tôi thấy một tờ giấy dưới quyển sách. Đơn hàng giao hàng thứ tư lúc 12 giờ trưa. Mì gói 30 hộp, xúc xích giam bông 10 hộp. Tôi lập tức kéo Tôn Năng Thiên đi. Chúng tôi đoán sai rồi. Xe tải vào nhà hàng là ra ngoài. Chúng tôi trốn vào nhà vệ sinh nhà hàng. Tôi sẽ giải thích cho anh ta. Cái gì được cân? Thịt và rau, nếu có rau trong siêu thị. Không tôi sao? Và những câu chuyện mà hai người thợ sửa chữa đã kể cho tôi. Em trai là siêu thị, Túc Nờ Vít là thịt, anh trai là nhà hàng, cờ lê là món ăn. Vì vậy, cờ lê và Túc Nờ Vít chỉ có thể được sử dụng 3 lần. Cũng có nghĩa là chỉ có thể để trong 3 ngày. Người chết sẽ bị biến thành thịt. Nó sẽ được gửi đến siêu thị vào ngày thứ 3. Đó là lý do tại sao cha mẹ lại thiên vị em trai, luôn đưa Túc Nờ Vít cho em trai. Còn anh trai chỉ có thể ra ngoài mua cờ lê. Nói cách khác, chỉ có nhà hàng mới có thể đi ra ngoài nhập hàng. Anh trai đưa cờ lê đã dùng một lần cho em trai, lấy Túc Nờ Vít và ốc vít đi. Nhà hàng đưa thức ăn để cả ngày cho siêu thị, sau đó đổi lấy thịt và bánh bao thịt trong siêu thị, mì ăn liền trong siêu thị, đồ ăn nhẹ như xúc xích giam bông. Tất cả đều được gửi từ bên ngoài vào buổi trưa. Cho nên nói siêu thị căn bản sẽ không đi ra ngoài nhập hàng. Để đi đến bãi tải cũng mất những thi thể đó. Và thịt có mùi đặc biệt. Siêu thị nhiều thịt quá, làm sao có thể không thu hút những kẻ tham lam. May mà anh thông minh, nếu không thì nói ở đây rồi. Bên ngoài có tiếng còi, phá vỡ sự im lặng. Hai tôi nhìn nhau một cái, xe đến rồi. Hai chúng tôi lặng lẽ trèo lên phía sau xe tải, nhìn nhau. Sống hay chết tùy thuộc vào số ngày hôm nay. Các người là ai? Làm thế nào để ngủ trong xe của tôi? Tôi bị đánh thức. Nửa phần thưởng mới chậm lại. Bên tai đầy tiếng nói của bốn mùa giải thích. Chú cảnh sát, tôi chỉ đi nhập hàng thôi, tôi không biết chúng từ đâu ra. Tôi và Tôn Năng Thiên nhìn nhau một cái, niềm vui trong mắt. Cảnh sát nói rất nhiều chuyện. Cả hai chúng tôi đều điên, uống say không biết gì hết. Đây là nói ra cũng sẽ không ai tin, thay vào đó sẽ bị coi là bệnh thần kinh. Lúc này điện thoại của tôi lại vang lên. Dự báo thời tiết cho biết sẽ có sương mù dày đặc sau ngày mùng 7. Hãy chuẩn bị.